Xin chào tất cả mọi người và chào mừng đã trở lại với The Young Mesh. Và chủ đề của chúng ta hôm nay chính là Q&A bất kỳ trong Nam. Như các bạn cũng đã biết thì Hằng đã vào Nam được khoảng tầm hơn 1 tháng rưỡi rồi. Và câu hỏi mà Hằng nhận được nhiều nhất đó chính là vào trong Nam để làm gì và không biết vào trong này thì như thế nào. Và ngày hôm nay thì Hằng sẽ chia sẻ cho mọi người tất cả những gì mà Hằng đã học hỏi được và trải nghiệm được trong 1 tháng rưỡi vừa qua ở trong Sài Gòn. Stay tuned! Thực ra cái này thì không quá là hiển nhiên sao? Có một số bạn chưa biết thì Hằng đang theo học quản trị kinh doanh và làm song song với đấy là làm các hoạt động về nghệ thuật như là người mẫu, diễn viên và tất cả những thứ gì mà khác mà Hằng thích về nghệ thuật. Và Hằng nhận thấy rằng là ở trong miền Nam thì thị trường của cả hai ngành này mà Hằng làm đều phát triển hơn. Cho nên Hằng tự hỏi là sao không thử vào tìm kiếm cơ hội cho mình, mới biết đâu mình sẽ có được thành công, đúng không? Hằng cũng chỉ giống như bao nhiêu bạn khác ở cái tuổi mà chuyển giao từ trẻ con sang người lớn, mấp máy trưởng thành, cho nên là ấp ủ rất là nhiều ước mơ và hoài bão. Nhận thấy rằng là cái tiềm năng của mình có thể được mở rộng hơn khi mà ở trong một cái môi trường và nó phát triển hơn và nhiều người giống như mình hơn, năng động hơn thì Hằng give it a shot, vào đây thử xem sao. Thực ra nếu mà nói thật thì trước khi 1 tháng mình vào Sài Gòn, lúc đấy mình mới có ý định là mình sẽ đi vào Sài Gòn. Lúc đấy mình mới có ý định rằng là mình sẽ phải làm một cái gì đấy để thay đổi cuộc sống của mình này. Tại bởi vì là từ cái đợt mà mình ở Hà Nội, mình thấy là cuộc sống của mình cũng gọi là ổn rồi, tạm được, nhưng mà nó cứ nhàn quá, lặp đi lặp lại, cho nên là nó khiến mình có một cái cảm giác gì đấy là nó hơi tù túng. 1 tháng trước khi mình vào Sài Gòn, đúng cái hôm đấy là mình đi chụp ảnh với cả một anh bạn nhiếp ảnh của mình không nói tên nhưng mà anh ấy biết anh ấy là ai. Anh ấy bảo là anh có ý định vào Nam. Sau mình cũng nhớ lại là các bạn của mình cũng nhiều người cũng vào Nam, không biết vào Nam làm gì, lập nghiệp, Nam tiến rồi là các kiểu. Mình nghe tới cái khái niệm này khá là nhiều rồi nhưng mình cũng chưa bao giờ thực sự có cái ý nghĩ rằng là mình sẽ thực hiện nó. Khi mà nói chuyện với anh ấy kể về ấp ủ dự định của anh ấy khi vào trong Nam, kiếm công việc, tự lập, take care cho bản thân, độc lập về tài chính, được tự do bay nhảy. Mình thấy khá là thích, mình cũng muốn được như thế. Mình nghĩ là sao mình cứ phải ở nhà làm gì, bấu víu lấy gia đình, trong khi đó mình có thể tự do xài cánh và tìm cho mình một tương lai, xây dựng cho mình những ước mơ của mình. Và người ta có một cái câu ấy là nếu mà bạn có một ý tưởng gì đấy mà trong vòng 48 giờ bạn không thực hiện được thì dễ dàng 99% rằng là cái ý định đấy của bạn sẽ bị hủy bỏ và dập tắt. Ngay khi mình có ý tưởng đấy phát, mình bắt buộc là phải gọi cho bố mẹ mình luôn, gọi cho bố về nhà nói chuyện với mẹ để không có đường lui về, thông báo với bố mẹ rồi là 1 tháng nữa con sẽ vào Nam. Những cái đứa có lòng tự trọng cao như mình thì đương nhiên là chắc chắn là sẽ phải làm rồi. Khi nào bố mẹ mình xong phát thì trong vòng 1 tháng kể từ khi lúc đấy thì mình chuẩn bị và lên tay rồi, đi vào thôi. Có, đương nhiên là có rồi. Bố mẹ mình ủng hộ 1000% support về mặt tinh thần. Bố mẹ mình cũng giúp đỡ mình khá là nhiều, chỉ trừ việc là không cho tiền thôi. Cho nên là cũng phải tự cày cuốc để tiết kiệm tiền để vào trong này sinh sống, chi trả cho những tháng ban đầu. Bố mình có tài trợ một cái vé máy bay và mẹ mình có tìm chỗ ở cho mình, cho nên suy ra là vào trong này thì cũng không tốn kém mấy nếu mà mình tiết kiệm. Mà mình cũng thuộc dạng là kiểu sống từ ở Hà Nội đã siêu tiết kiệm rồi, cũng không có nhiều nhu cầu mua sắm, cho nên vào trong này cũng không bị quá là nặng nề về vấn đề tài chính tiền bạc. Khá là ổn. Thực sự mà nói đến bây giờ, bí mật nhá, thực ra hồi đầu thì Hằng chỉ định vào 2-3 tháng thôi để trải nghiệm môi trường trong này như thế nào, rồi sau đấy là có thể là về làm tiếp các công việc ở nhà, rồi đợi khi nào đủ lông đủ cánh thực sự thì mới vào lại được nữa. Nhưng mà vào này được 1 tuần phát là kiểu bố mẹ có quyết định rồi, con ở lại luôn thì môi trường trong này quá hợp với mình. Mình nói thế không phải là Hà Nội chán hay như thế nào đâu nhá, không phải thế, mà ý là cho công việc của mình này với cả cái lối sống của mình thì nó hợp với cả cái môi trường trong này hơn. Vì là người trong Nam như các bạn cũng biết thì sống rất nhanh, còn ở ngoài Bắc thì người sống chậm hơn, chill hơn. Cho nên một cái người mà có cái cá tính như mình mà lúc nào cũng tăng động như vậy thì sẽ thích ở trong cái môi trường nhanh để mình chạy được xung quanh. Để nói rõ hơn thì bây giờ mình sẽ chia ra là 2 thứ: làm và chơi. Về môi trường làm việc ở trong này thì đương nhiên các ngành nghệ thuật trong này rất là phát triển, cả về diễn này rồi là mẫu này thì đều có ekip làm việc rất là chuyên nghiệp. Nói thế không phải là chưa là không chuyên nghiệp, nghĩa là ở trong này mình có cơ hội được làm việc với các brand lớn hơn. Khi có cơ hội được làm việc với các brand đấy thì đương nhiên là họ cũng sẽ thuê ekip chuyên nghiệp hơn và đầu tư máy móc hơn rồi, đúng không? Và các thầy khá là ok.
còn về chơi thì uầy, chơi ở trong này nó phải gọi là phê Despacito luôn. Do mình nghĩ là ở trong này cái lối chơi và tiêu xài của người Việt Nam phóng khoáng hơn so với người miền Bắc khá là nhiều. Và đặc biệt là không có giờ nghỉ luôn. Các bạn thấy người Bắc đi lên 3, lên 9 đến tầm 1-2 giờ, lúc đấy đã bắt đầu bật nhạc nhỏ nhỏ xuống đuổi khách rồi đúng không? Có như ở đây là đi club đến giờ đấy là giờ người ta mới bắt đầu đi trên đấy người ta chơi. Dân Sài Gòn chơi lắm, và mọi người sống theo cái kiểu đúng kiểu work hard, play hard đấy. Chơi rất căng luôn. Hôm sau dậy là đi làm như bình thường. Trong này thì Hằng thấy rằng là công nhận là kiếm tiền dễ hơn, bởi vì mọi người kiếm tiền được dễ hơn cho nên mọi người sẽ có nhu cầu tiêu tiền nhiều hơn, và mọi người có nhu cầu tiêu tiền nhiều hơn thì mọi người sẽ đổ tiền vào ăn chơi nhiều hơn. Thế đấy là lý do mọi người chơi nhiều hơn. Mỗi khi có người hỏi mình những câu hỏi như thế này thì mình đều trả lời họ một câu này, mà mình không hiểu sao mỗi khi mình trả lời câu này mọi người đều bảo mình sắm. Mà mình nói với một tâm thái rất nghiêm túc, bởi vì mình thực sự tin vào cái lý tưởng này. Đó chính là khởi đầu sự nghiệp thì không yêu đương. Nghe buồn cười nhỉ. Nhưng mà đúng là như thế thật. Thực sự thì mình không có nhu cầu có bất kỳ một mối quan hệ nào nghiêm túc và yêu đương bây giờ. Vì mình cảm thấy rằng sự nghiệp bây giờ còn dang dở chưa đâu vào đâu, và nghĩ chuyện yêu đương làm gì, rồi nghĩ sau này cưới xin các kiểu mà khi mà sự nghiệp vẫn chưa có, rồi là gia đình con cái các kiểu mệt lắm. Mà mình không nói là mình không muốn có con nhá, mình rất muốn có con, chỉ là mình không muốn có nhu cầu quan trọng. Mẹ đấy, cái gì đấy? Ai? Chị vô cùng muốn đi chơi với chị Hạnh, nhưng em thấy đấy, bọn chị ở cách xa 2.000 cây số. Ra 10.800. Nó thật là I miss you bro. Câu chuyện này là tâm sự chia sẻ một tí. Hồi đầu một tuần mới vào thì vui lắm, bởi vì là cái gì cũng mới mà, cảm giác như là đi du lịch kiểu explore, cái gì cũng đập vào mắt thì mình cảm thấy vui. Nhưng mà đến tuần thứ 2, tuần thứ 3 cái nhịp sống nó bắt đầu chững lại được một chút rồi ấy. Thì lúc đấy là bắt đầu nhớ gia đình, nhớ mọi người ở nhà, bao nhiêu anh em các kiểu ở nhà. Nói thật là mà cũng buồn. Mình không hay chia sẻ nhiều trên mạng xã hội thôi, nhưng mà có những cái giây phút mà khi bạn ở trong một thành phố lớn rất là to như là Chắc các bạn du học sẽ hiểu. xa tất cả những người mình yêu quý, gia đình, bạn bè, người thân, thì đương nhiên là mình cảm thấy buồn rồi. Ví dụ như là khi mà mình đi làm về hay hôm nay mình có chuyện gì vui này, thì như bình thường khi mà mình về nhà ở Trung Kính, Hà Nội, nào cũng có sẵn anh em ở đấy, anh chị em ở đấy luôn, lúc nào rất là đông, xong rồi vui vẻ với nhau, xong rồi có mẹ Hà ở đấy để giúp lòng mẹ Hà nịu này, có bố Dương để cho mình những lời khuyên rất là đúng đắn này. Nhưng ở đây chả có ai, chỉ có thể nhìn mọi người qua màn hình điện thoại. Thế nên là kể ra thỉnh thoảng cũng buồn. Quay về câu chuyện vào tuần thứ 3 mình ở đây, mình buồn quá, cô đơn quá, không chịu được, kiểu tự kỷ xứ luôn ấy. Thế là hôm đấy mình nhận được một cái job đi Đà Lạt. Thế đi Đà Lạt xong phát, nhận được tiền phát, không chịu được nữa, ra thẳng sân bay, đi về nhà luôn, không nói cho mọi ai biết. Hôm đấy là ngày 13 tháng 6, và ngay sau ngày hôm đấy là 14 tháng 6 sinh nhật con Hạnh. Thế mình về luôn, sinh nhật nó luôn. Hôm đấy thực sự rất là vui khi mà được về gặp với mọi người, gặp bông này, trời đất ơi. Yêu chứ. Em mình về từ hôm 13 thì mình dự định đến hôm 14. Hôm 14 mình vào nhà mình bất ngờ sinh nhật Hạnh. Mọi người có mấy đứa trẻ con khóc, rồi không ngờ là chị Hằng về. Rồi hôm đấy sinh nhật Hạnh chỉ có mấy người ít thôi. Xong rồi những người đấy bắt đầu báo tin cho những người khác. Rồi xong ngày hôm sau mọi người tình cảm đã bão luôn. Tất cả mọi người tụ tập ở nhà xong rồi chơi. Một sáng hôm sau đấy thì mình lại phải đi được về có vẻ 2 ngày rưỡi. Mình thực sự rất là vui. Tiếp thêm mana để mình vào Sài Gòn chống trả sự của mình. Thế mà nói là mà kể cả thân xác hay tâm trí của mình có ở Sài Gòn, nhưng trái tim tôi vẫn Thực ra bây giờ thì cũng không một mình lắm rồi, vì là khi mình càng đi nhiều thì bạn ở đấy của mình cũng mở rộng ra dần, và mình gặp gỡ được rất nhiều người bạn tốt của mình ở trong này, chỉ đường dẫn lối cho mình, rồi chơi với mình và làm bạn với mình, thì cũng cảm thấy rất là vui. Chị như này mà họ đã thành công luôn. Chị vẫn đang là một cô gái giống bao nhiêu những bạn trẻ khác, đang đau đầu để đi tìm về định hướng tương lai của mình và tìm ra là ý nghĩa cho cuộc sống, chật vật hàng ngày với đồng xu manh áo mà em gọi chị là thành công. Đối với mình thì thành công phải là thành đạt được
mọi lĩnh vực trong cuộc sống, và mình cảm thấy vui và hạnh phúc về điều đấy. Từ tài chính này đến địa vị xã hội này, đến mối quan hệ này, đến gia đình này, sức khỏe này, vân vân và vân vân. Mình mới nghĩ được những thứ đấy. Cân bằng được, hoàn hảo và phát triển được những cái thứ này nó lên cái mức chạm tới cái giới hạn của nó, thì đối với mình cái đấy mới gọi là thành công. Thấy mà, chị chỉ là một trong bao nhiêu người khác mơ ước để chạm vào cái sự thành công đấy. Thì đấy cũng chính là cái lý do mà chị chuyển vào Sài Gòn để đi tìm ra con đường dẫn tới ước mơ của chị. Và cái đấy thì straight right lean. Ăn cơm mẹ Hà nấu không ngon lắm đâu, cơm rang thì không khóc ấy, nhưng mà ăn nhiều sẽ nghiện. Câu hỏi tiếp theo là thường xuyên trang điểm như thế thì chị phải dưỡng da như thế nào ạ? Như các bạn cũng đã biết thì công việc của Hằng nó yêu cầu cái tần suất trang điểm vô cùng dày đặc, cho nên là mình phải skincare khá là nhiều để có thể giữ được da gọi là cũng quá là không bị nát như thế này. Thì nói ở bây giờ thì sẽ khá là dài, cho nên là Hằng hứa sẽ làm một cái video clip về skincare cho mọi người. Thực sự thì trước đây mình rất sợ mỗi khi mà có ai đó hỏi mình về câu hỏi này. Bởi vì chính mình, như mình cũng nói từ ban đầu là mình cũng mông lung chưa biết rằng là mình sẽ đi về đâu. Và mình đã thậm chí là còn phải take a gap year, còn phải gap year cả 1 năm. Và bây giờ đã là 2 năm rồi, lên năm thứ 2 rồi, để đi tìm cho mình được một cái định hướng mà mình cảm thấy là phù hợp với mình. Bạn càng đi nhiều, càng tiếp xúc với nhiều người thì bạn càng học hỏi được nhiều thứ và có thêm kinh nghiệm, tích lũy được cho bản thân. Hằng nghĩ là về tương lai thì Hằng vẫn sẽ chắc chắn thế nào đi chăng nữa thì cũng sẽ quay lại về kinh doanh. Còn kinh doanh cái gì thì mình chưa biết. Nhưng mà trong thời điểm bây giờ thì mục đích lớn Hằng vào trong Nam vẫn là để theo đuổi con đường nghệ thuật. Và trong thời gian tới gần đây thì cái này mình chưa nói trước được, nhưng mà có thể là Hằng sẽ đi theo hướng để trở thành một nghệ sĩ. Pray for it. Mà nếu mà chỉ đơn giản chạy show job và diễn với cả mẫu thôi như một freelancer bình thường thì mình có thể hoàn toàn làm ở Hà Nội. Ra cái mục tiêu chính của mình vào trong này là để tìm cơ hội để có thể tiến thêm được các nấc thang nữa trong sự nghiệp. Và cái này thì chưa nói trước được, nhưng mà các bạn cứ chờ đấy. Rất mong là nếu sau này Hằng có tiếp tục theo đuổi con đường đam mê này của mình trên con đường nghệ thuật của mình và có nhiều sản phẩm thì mong là mọi người ủng hộ. Ta mà nói thì quyết định vào trong Nam của mình nó giống như một bước ngoặt trong cuộc đời mình. Có thể là nó không là gì so với nhiều người, nhưng đối với mình thì nó là một bước tiến lớn. Bởi vì từ trước đến giờ thì mình chưa bao giờ thực sự nghĩ là mình sẽ đi ra một nơi khác và không có những người thân xung quanh ở bên cạnh để theo đuổi một cái gì đấy mà mình thực sự đam mê và tự tìm ra được con đường đi cho mình. Mặc dù chắc chắn là vào trong này sẽ có rất nhiều khó khăn và cám dỗ, nhưng mà thực ra số mình thì chịu khổ quen rồi ấy. Với cả không có con đường nào mà dẫn đến thành công mà trải dài không cả. Cho nên là mình cứ vui vẻ thôi, giữ một cái tâm thái vô cùng lạc quan trước tất cả các sóng gió của cuộc đời. Hãy coi những cái khó khăn đấy nó giống như những cái thử thách, bài học cho mình để gọi là những trải nghiệm. Càng tích lũy được nhiều kinh nghiệm, càng đi nhiều, càng học hỏi nhiều thì cái con đường dẫn đến thành công của bạn càng ngày càng gần hơn. Tin là như vậy, mặc dù mình cũng thấy nó đang ở rất rất xa vời, nhưng mình tin vào lý tưởng đấy như vậy. Ít ra là những gì mình đọc trong sách. Nên là chúng mình cùng cố gắng nhá. Mình có một cái câu chuyện này rất là muốn chia sẻ cho mọi người. Mình thấy khá là hay. Và cũng từ những cái câu chuyện này mình đọc được trong quyển sách của anh này mà cũng truyền cho cảm hứng cho mình để mình có động lực hơn để đi vào Sài Gòn. Đây. Đó là câu chuyện về một chú voi. Có một ông này đi ngang qua thấy một con voi rất là to nhưng mà nó bị xích bởi một cái xích rất là nhỏ ở dưới chân. Con voi này chỉ cần đi một bước là nó có thể hoàn toàn chạy ra khỏi cái xích đấy, nhưng mà nó cứ đứng mãi ở đấy. Cho nên là ông này ông mới ngạc nhiên, ông không hiểu tại sao. Ông này mới hỏi lý do tại sao với mấy ông bảo vệ quản lý ở đấy. Ông bảo vệ mới trả lời là khi mà mấy con voi đó còn là con bé tí, mấy cái xích đấy là đủ để giữ nó rồi, cho nên là nó không đi ra được. Bây giờ nó lớn, nó to như thế rồi mà nó vẫn cứ nghĩ là nó không đi ra được, hay là nó cứ ở lầm ở lì đến mãi. Hằng cũng thấy là khá là giống như chúng ta vậy. Nếu mà chúng mình cứ mãi mãi ở yên một chỗ, không chịu đi để trưởng thành, đi để học hỏi thì sao chúng mình có thể biết được giới hạn của mình là gì, đúng không? Cho nên là đừng tự giới hạn bản thân mình và trói buộc mình vào ở một chỗ. Hãy cứ xải cánh ra để đi và trải nghiệm và theo đuổi ước mơ của mình. Bởi vì
Nếu mà không thì các bạn cũng sẽ mãi chỉ giống con voi đấy thôi. Và sau câu chuyện con voi vừa rồi, hay là sau những trải nghiệm trong Nam mà Hằng chia sẻ với mọi người, thì Hằng mong là nó phần nào giúp được mọi người có thêm được sự tự tin, sự lạc quan và động lực để theo đuổi được ước mơ của mình và cứ trải nghiệm cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại.